Good morning, everyone. Chào quý vị. Second weekend, we back from our trip to Europe. Cuối tuần thứ nhì thì chúng tôi về Âu Châu. We are slowly getting back to eating American food after we had French bread and butter. Ăn đồ ăn Mỹ thấy dở quá. Qua Tây ăn là thấy đồ ăn Tây nó ngon quá. I mean, the French food is so good. I highly recommend you go to France because, or not anything at all, the food there is excellent and cheaper compared to the U.S. Thầy đề nghị quý vị nên qua Tây chơi một chuyến, tại vì đồ ăn nó ngon mà nó rẻ hơn xứ Mỹ này nhiều. And definitely got to go see the Louvre. Đương nhiên phải tới qua cái bảo tàng viện Louvre. It's nothing like it. Anyway, actually, personally, I was very happy. I was able to make it to Paris. Thì ra cá nhân thầy rất là sung sướng là có cơ hội tới về lại ballet. It's because I had a chance to finally meet with my ex high school English teacher. Tại vì thì có được cơ hội để gặp lại bà thầy giáo dạy Anh văn ở trường trung học. And I adored her my entire life. Thầy mến bà dễ sợ lắm. Because this is a French lady who travel all over the world to bring to the various parts of, let's say, Africa, Middle East, Asia, and so forth. Đây là một cái nhóm người Pháp, họ đi khắp mọi nơi, đi qua Phi Châu, đi qua Á Châu, đi qua Trung Đông, in order to share the French culture, để mà chia sẻ cái văn hóa của cái xứ Pháp. And she's the only teacher I know of who's impressed me. He taught me the first lesson about being a person. Thầy nhớ bà hoài là tại vì bà này thì cô giáo đầu tiên mà dạy thầy bài học rất là quan trọng. I didn't realize that the importance of the lesson. I just knew that there's something special about her that I really liked. And everyone seems to like. Thì thầy cũng hiểu là cái gì đâu, bỗng nhiên có cái gì nữa bà mà thầy rất là mến, học trò bà rất là mến. And later after I learned Mahayana, sau này học về Phật pháp mới hiểu rằng what attracted us to her, all of us to her, is her profound kindness, her natural kindness. Cái mà chúng tôi là ai cũng mến phục bà ở chỗ đó, tại vì bà rất là cái tâm rất là có từ tâm, rất là tự nhiên. She really is kind to every student she's ever taught. Bà rất là có cái từ tâm với tất cả mọi học trò của bà. And in Mahayana, kindness is the beginning of cultivation. Bên Đại thừa chúng ta đó, khi muốn bắt đầu tu hành đó, là phải có mở cái từ tâm mình, tập cái từ rèn luyện cái từ tâm của mình. Why do you need to be kind? Well, you tell me. Tại sao mình phải có cái từ tâm, thưa quý vị? Quý vị chia sẻ cùng thầy được không? You've been here for some time now. What have you learned? Why is it important to be kind? Tại sao mình phải cần có cái từ tâm, thưa quý vị? Anyone? I take 2 or 3 suggestions. That's it. Time is limited today. Hôm nay thời giờ eo hẹp, chỉ sẽ nhận 2-3 cái người góp ý kiến thôi. Go ahead, don't hesitate because time is running out. Yes, Sarah. We're all equal, no matter who you are. We all equal, no matter who we are. Ai của chúng ta bình đẳng. By definition, kindness is the giving of joy. Cái từ tâm đó là theo định nghĩa của Phật giáo đó, từ tâm đó, là mình đem cái sự vui vẻ tới cho người ta. Okay? We bring joy to people's lives. Okay?
That's what kindness is about. Okay, that's all. That's all there is to it. Why is it important? Why is it the beginning of it's beginning of goodness, the beginning of cultivation? Yes, ma'am. When you are kind, you see you sow the seed of kindness, and the kindness will spread all over. If you are kind to somebody, they are kind to somebody else, and so on. When you're kind, you sow the seeds of kindness, because then people can learn to be kind to others, will naturally become kind to others, which is something I didn't learn for 40 years, for 50 years. Sự thật là cô nói rất là có lý. Khi mình có cái từ tâm đó, thì tự động mình gieo cái nhân của từ tâm cho những người khác. Sau này những người ta tự động có cái từ tâm. Cá nhân thầy thì dốt, thành ra 40 năm trời không hiểu với là cái bài học đó. I didn't learn about it until I encountered my late Chinese teacher, who's not kind to me at all, you ask me. Cho tới khi thầy gặp được sư phụ thầy người Tàu đó, mà đối với thầy ông thiếu từ tâm đối với thầy. Okay, because he left his other disciples, temples, money, disciples, but left me nothing except for a few words. Tại vì ông thầy thấy ông thiếu từ tâm, tại vì ông cho học trò ông chùa chiền, tiền bạc, đệ tử, Phật tử, mà không cho thầy hết đó, ngoài có một vài câu thôi. Okay. So why you want to be kind? Tại sao quý vị phải có cái từ tâm? Well, I don't know about you, but I feel that đối với thầy đó, you need to be kind to your son's mother. Đối với thầy là quý vị phải có cái từ tâm đối với mẹ của thằng con của mình. Why is that? You need to be attentive, or you need to help her out, because a happy mother makes a happy boy. Tại vì nếu mà mình biết chú ý tới mẹ nó, thì mẹ nó sung sướng, thì con nó sẽ sung sướng, con mình sẽ sung sướng. Agree? What about you have to be kind to your wife? Hoặc là mình phải có từ tâm với vợ mình. Because happy wife, I don't know the consequences of happy wife. Nếu mà vợ mình mà hạnh phúc á, thì có thể gia đình nó hạnh phúc hơn một tí. So the objective, you want to be happy, then you want to try to make your wife happier. And you start with being kind to your wife, being as the French would put it. Thì mình bắt đầu bằng cách là mình chú ý tới vợ mình tử tế vợ mình, như người Tây nói. Doctor, so what do the French do? What are the French famous for? Người Pháp nổi tiếng là cái gì, thưa bác sĩ? She has to think. Oh my God, this woman. They try to be polite. This woman forgot about everything about the French culture. Cái cô này đi học trường Tây mà chỉ quên hết rồi, lâu quá quên hết rồi. The Frenchmen are known for, người Pháp nổi tiếng là gì? Nịnh đầm. And this is what all you men have to learn from the Frenchmen. They kiss up to all the women. I mean the women, not all the women. Người Tây nịnh đầm rất là giỏi. And this is a fundamental part of a strong relationship. You have to kiss up to her. That's my attitude. Okay? Đối với thầy, đàn ông biết nịnh đầm, không biết nịnh đầm là chết đấy em ơi. Okay? All right? So the kindness begins with that. And so later on, so that's why when I went to Paris, sau khi thầy tới Paris, I was racking my brains about what should I give her as a gift. Thì thằng óc hoài không biết là đem bà cái quà gì bây giờ. Okay? What can you give to the kindest person on earth? Maybe second only to my master. Sao cho cái quà gì mà cái người mà từ tâm mà đối với thầy đệ nhị thì thua sư phụ thầy thôi.
Okay, I was racking my brains. My friend asked, you can't give her money. Nó là không thể nào cho tiền được. You can get some American art. Bạn thầy đề nghị là mua mấy cái tượng, mấy cái nghệ thuật về xứ Mỹ này đem qua. And I said, well, it's kind of worldly. Đối với thầy cái đó nó hơi có vẻ thế gian pháp một tí. So what did I do? Look around you. Okay, what did I do? Something is missing. Huh? What? Really? What happened to it? So I had an epiphany. I have a revelation. I figured that in Buddhism, if you're kind, you must also be compassionate. Anh thầy mới suy nghĩ ra, thầy nói là bên Phật giáo mình là không phải mình tới qua mình truyền đạo bả, mình nói là Phật giáo mình mà có từ phải có bi. So in Buddhism, it's always a combination of kindness, compassion. They go in parallel. Cái từ bi nó phải đi song song với nhau. Okay, that's Mahayana for you. Tinh thần Phật pháp mình như vậy đó. Okay, so what is this compassion? Cái từ bi là cái gì? Okay, compassion is in Mahayana we talk about compassion, it's quite different from the Hinayana compassion. Cái đại thừa chúng ta nói về từ bi, cái bi nó khác, cái tâm nó khác là cái bi của người nguyên thủy. Okay, in Hinayana when they talk about compassion, they talk about empathy or feeling for the pain and suffering of others. Bên nguyên thủy ta nói là tâm bi là cái bi tâm là cái mà mình cảm thương hại cho người khác. You feel sorry for others. Okay. Whereas in Mahayana it's called great compassion. Bên đại thừa chúng ta gọi là đại bi. It means that you are the same substance. Có nghĩa là chúng ta đồng thể với chúng sanh. Same substance with all living beings. Đồng thể với tất cả mọi chúng sanh. What does it mean, same substance? Okay. It means that when they suffer, we also suffer. Có nghĩa là khi mà họ khổ, thì mình cũng khổ luôn nữa. Whereas in Hinayana, you say your wife suffers, well, you feel sorry for her, but you know, it's her. It's her problem. Hẳn như bên nguyên thủy tôi nói mà thấy vợ mình khổ thì mình nói mình thấy thương hại, mình thấy có thấy áy náy một tí, nhưng điều thiệt ra đó là cái khổ người ta không phải khổ của mình. Whereas in Mahayana, okay, when we see people suffer, it's as if we are suffering as well. Ngược lại đại thừa chúng ta thấy người ta khổ là cũng giống mình đã khổ như vậy. Okay, alright, that's a difference. So I brought her the statue One Yin. Thành ra thầy đem cái tượng Quan Âm tặng cho bà cô giáo này. And it's kind of late for them to learn about compassion, great compassion. Hơi trễ một tí là để họ học về cái bài học về cái bi tâm. But why is it late? Tại sao trễ rồi? Huh? Why is it, Francis? Why is it too late? They're older. Tại vì già quá, già cụ rồi. Francis says they're too old. Old people can be compassionate too. Người già cả vẫn có thể có cái vẫn từ bi được như thường. Tại sao mà why do you discriminate against old people? Tại sao cô lại gì đó kỳ thị những cái người già cả? Why is that? Time is running out. Speak for yourself. Nói hết thì giờ nó tự nói về cô nói về cái tình trạng của cô đó, tình trạng người khác. Okay, it turns out
in order to have compassion, thiệt ra là khi mà quý vị muốn có cái từ bi đó, cái đại bi đó, you know what it takes? Quý vị biết muốn có đại bi cần làm gì không? Besides reciting the Great Compassion Mantra, ngoài ra là tụng chú đại bi. Besides reciting the hands and eyes, ngoài ra tụng cái thủ nhãn. What else you need to do? What does it take to have compassion? Muốn có cái tâm từ bi phải cần cái gì thưa quý vị? Besides time for some people, ngoài ra là cái thời gian. Yes sir. Plant blessings, trồng phước. Yes, you always need blessings. Yes. Next, anyone else? No one knows what it takes to have great compassion. Không ai biết là cần có cái từ bi cần gì hả? Thầy có biết không? He doesn't know. See, typical Hinayana people. Rõ ràng không biết, mấy người không biết là người tiền nguyên thủy hết. Okay, lunch already? Okay, what does it take to have compassion? Muốn có cái từ bi và cần cái gì thưa quý vị? Does anyone know? Master Xian Jie, what does it take to have compassion? You're willing to suffer? Who's willing to suffer? Ai có muốn sẵn sàng chịu khổ? Giơ tay thầy coi. Cô Thân Hương chịu khổ. See, one. I knew it already. She's willing to suffer. Okay? Anyone else? Cô Kim Điền. Absolutely. Yes? She doesn't say it, but yes, she will. I will speak for her. Anyone else? I think most of you are willing to suffer, aren't you? Đương nhiên ai cũng muốn chịu khổ. Yes? You're willing to suffer for your mother. Mình sẵn sàng chịu khổ cho mẹ mình. Yes? You're willing to suffer for your son. Khổ cho con mình. Yes? Yeah. So what makes you... So everyone is willing to do it. So what's the big deal? Why aren't they considered to have compassion? Mặc dù ai cũng sẵn sàng chịu khổ, nhưng tại sao không thể gọi họ là có cái đại bi tâm được? Why is that? Yes, sir. You're not willing to suffer for other people we know that we don't know. Okay? Mình không muốn khổ cho người khác. Yes, in some ways, yes, because basically you are close-minded. You only think of your family, you think of yourself. You don't think of a broader humanity where we are all interdependent. We are all interconnected. Okay, mình cũng chịu khổ cho người khác, mình không có thân thuộc, không quen với mình. Okay, in Mahayana, you're willing to suffer for everyone. We're willing to relieve suffering for everyone. Mình trong đại thừa chúng ta đó, sẵn sàng chịu khổ cho tất mọi cả chúng sanh. Okay, so what does it take to be able to do that? Muốn làm như vậy cần gì thưa quý vị? Open your mind. Okay, you open your mind, so what? Open your mind is good, she says. Okay, very good. Okay, keep working on it. Yes, ma'am. Having a good knowing advisor, a teacher. There are a lot of good knowing advisors who's not gonna teach you about great compassion. Sorry. Okay. Thiện tri thức, còn cần có thiện tri thức để nói, có rất nhiều người thiện tri thức không dạy quý vị về cái đại bi đâu. Okay? I will explain to you. Nói cho quý vị nghe. It turns out that even though we are naturally inclined, willing to suffer for others, mặc dù chúng ta đó, mọi người chúng ta đó có sẵn cái bản tính chúng ta là sẵn sàng khổ cho người khác. Okay, naturally you
you want to suffer for a cute girl, sẵn sàng thấy con bé nó dễ thương mình nó sàng khổ cho nó. Okay, we go out your way to help her. Mình sẵn sàng giúp đỡ, cố gắng tận tâm mình giúp đỡ. But what differentiates the great compassion from the Hinayana compassion, cái sự khác biệt giữa cái đại bi với là cái tâm từ bi của bên Nguyên Thủy đó is strength, sức mạnh. No, still don't get it? Okay. Oh yeah, I forgot. Now I see him. I realize I forgot about why you want to be. Now I understand why you want to be nice, kind to your wife. Yeah. Okay. All right. Never mind. So it turns out that in order for you to have great compassion requires great strength. Cái sự thật là cái tâm đại bi nó cần cái đại lực, cần cái sức. Because you cannot really help people unless you are willing to suffer for them. Okay? Thực sự khi mình giúp người ta đó là cái vì phải khổ cho người ta. Phải chịu cái khổ cho người ta. To help others means that you are willing to bear the suffering. Okay? And therefore in Mahayana, to have great compassion requires you to build great strength. Bởi trong cái đại từ chúng ta đó, muốn có cái tâm đại bi đó, thì phải có cái đại lực. Vậy mình tu hành để mình phát triển cái sức mạnh của mình, để mình có thể gánh nhiều cái khổ người khác được, so that we can bear more and more of others' suffering. Okay? All right? Agree, disagree? Okay, that's all I have today. Any other questions? Ai có thắc mắc gì không? Yes, sir. Did she like the statue? Ah, good question. Yes, I think. She'd better. It cost me an arm and a leg. Câu hỏi là có thích cô giáo có thích cái từ đó không? Thầy nói thầy hy vọng là cô thích. Actually, when I brought up the point that it's a statue of the goddess of compassion. Thiệt ra khi mà thầy tặng cho cô giáo đó, cái tượng đó thầy nói là cái tượng của cái thần về từ bi. They immediately connected immediately and said, "Oh wow, so how nice of you." Họ rất là thích ngay lập tức. Okay, so I think they liked it, and they took pictures of it and they put it in the best spot in the living room. Họ chụp hình ngay lập tức rồi họ để cái chỗ mà tốt nhất trong cái. They put away all the other African statues. And then they put her right in the middle. Họ gạt tất cả những cái tượng mà Phi Châu, tượng đầu đen thui. Okay. This guy, Emil, her husband, loves African art. Họ rất thích mấy cái nghệ thuật bên người Phi Châu. So the house, they have a lot of, African masks, African statues, African heads and so on. Thành cái nhà của họ toàn là rất là nhiều mấy cái nghệ thuật về Phi Châu, mấy cái tượng cái đầu đen thui, mấy cái tượng mấy cái mặt nạ của người Phi Châu này, with long necks and long necks and elongated faces. Cổ thì nó dài, mặt thì nó dài như là cái trái dưa hấu vậy đó. Okay, so they push them aside and they put the statue in the middle. They said, "Wow!" They said, "Wow, what a nice statue!" They said, họ rất là thích thú. So I think they liked it. I think. Okay. Yes, Tony. When you talk about strength, do you mean samadhi power? Yes, strength is measured by samadhi power and wisdom.
sức mạnh là mình đo lường bằng cái định lực và cái trí huệ. Okay. Any other questions? Thắc mắc gì khác không? Okay. And another thing that struck me is the lack of fundamentals about the Buddhist teachings over there. Một chuyện khác mà thầy là nữa là họ thiếu cái căn bản về cái dạy của Phật giáo. Okay. People are so when you learn about Buddhism, it's about people are interested in Buddhism because they wanted to learn meditation. Thường người ta muốn học tí về cái Phật pháp, tại họ muốn biết về cái thiền. Or with the advent of the Tibetans all over there, nhất là mấy người Tây Tạng ở bên kia, now they wanted to learn about tantra, so họ muốn học về mấy cái thần chú. Okay, and there's virtually no Pure Land there. Họ không có cái tình độ tông ở đó. Okay, virtually the Westerners wouldn't know what to do with it. Họ không biết gì hết. And I hope that someday that when my teacher's husband dies, passes away, or when she passes, I have a chance to go over there and visit her, and then convince her to allow us to do the 49-day service for him. Thì hy vọng là trong tương lai khi mà ông chồng bà chết, he's 90 years old already, 90 tuổi rồi, hay có hy vọng có cơ hội qua bên kia viếng thăm bà rồi khuyên bà để chúng ta làm được cái lễ 49 ngày cho ông. Okay. Because the Europeans, the Westerners are too preoccupied with their current lives and they have no clues about the future lives. Thì tại vì bên Âu Châu đó, họ quá chú trọng về cái cuộc sống này ngày hôm nay, họ không biết chú trọng về cái cuộc sống trong tương lai. And the Hinayana teaching, that's why the Hinayana teaching lacks the proper fundamentals, bởi vì bên kia họ dạy thiếu cái căn bản. Okay, all right, so it's rather difficult to teach people about Buddhism unless they go a little bit deeper. Thì hơi khó dạy về cái Phật pháp, chỉ đợi sau khi họ đi vào sâu mới được. It takes a while for us to be able to explain to them about the foundation of meditation. Tại vì or the foundation of cultivation, whether it's tantras, whether it's Pure Land or meditation. Phải đợi thời gian, phải đợi cơ hội mới giảng cho họ biết được cái căn bản của cái tu hành về thiền hoặc là mật tông hoặc là tịnh độ. The foundation is to keep precepts, to be a moral person. Cái căn bản đó là cái phải cần giữ cái giới, phần sống trong cái đạo đức. Okay, and it's not as far-fetched as impractical as it might sound. Thường người ta không hiểu, ta tưởng lầm rằng là cái đó nó không có thực tế. Actually, it's very very practical. Thực ra nó rất là có thực tế. Because the Buddha says, tại vì Đức Phật dạy rằng there are some advantages to your being a moral person. Tại Đức Phật dạy rằng quý vị có nhiều cái lợi khi mà quý vị giữ được giới. In fact, he explains that as there's some problems you're going to have if you're not a good person. You do evil things. Thực ra Đức Phật dạy là có những cái chuyện nó không tốt xảy ra cho quý vị khi quý vị làm những chuyện xấu ác. Okay, what are they? He says that if you do not observe morality and indulge in evil, tại Đức Phật dạy nếu như quý vị mà làm chuyện ác, không giữ cái con đường đạo đức, cuộc sống đạo đức, you will not be able to what?
Nếu quý vị mà không làm như vậy, chuyện gì xảy ra? What happens? Why is it people? What happens is that if you are not, you don't observe morality, tại quý vị nếu không giữ cái đạo đức đó, then you will not be, when you seek fame and when you seek tài lợi, when you seek assets or benefits, you will not be according to your wishes. Khi mà cầu cái tài lợi thì không được như ý. Okay, that's what happens. On the other hand, if you're a moral person, if you seek wealth, if you seek benefits, it will be as your wishes. Ngược lại, nếu quý vị sống trong đạo đức, khi quý vị đi cầu cái lợi, cầu cái tài lợi, thì nó được như ý muốn mình, toại nguyện của mình. This is what your parents didn't teach you. This is what most teachers don't teach you. Cái này ít người dạy cho quý vị rõ ràng như vậy. Okay. Or if you're not a moral person, hoặc là nếu như quý vị không sống trong đạo đức, you may have wealth, you may have benefits or advantages, but they will reduce day by day. They will decrease day by day. Ngược lại, hơn nữa, nếu như quý vị không sống trong đạo đức, mà quý vị có tài lợi đi nữa đó, thì mỗi ngày nó hao mòn. You can't hang on to it. Okay, so I see for example, my friends who have wealth, who have money, and they are intent on leaving their kids a lot of money. Chẳng như bạn bè thầy giàu, họ có tiền, họ có của cải, họ dự tính họ bỏ để gia tài cho con cháu của họ. Okay, and then they turn around, they complain to me. Xong họ than phiền với thầy, họ nói là but my children, they're not very bright, they're not very good, they don't do well in school. Thì nói là con tôi nó dở lắm. Thời thế hệ chúng tôi thì học hành rất là giỏi, còn cái đời tụi nó là học dở ẹt, mà nó dốt, mà nó không biết lo gì hết. They don't worry about the future at all. Okay, and if for such people, no matter how much money you leave them, they can't hang on to them. Mấy đứa như vậy đó, để của cải là cho nó giữ không được đâu. Okay. So another reason of that we need to stress to teach our children to be moral, to lead a moral life, to be a moral person. Một cái lý do khác mà quý vị mà muốn dạy con cháu mình là phải sống trong đạo đức, là tại vì because it gives you a good reputation, khiến cái tiếng tăm quý vị có cái tiếng thơm khắp mọi nơi, everywhere. Okay, and when people see you, they're happy to see you. Và khi mà người ta gặp những người đạo đức, người ta thích những người đạo đức. And in fact, when we went there, I felt that they're very pleased with us. Thì chẳng hạn như lúc mà thầy tới viếng thăm cái thầy giáo của thầy, cô giáo của thầy, when I went to see my teacher's place, her husband and my classmates, cái ông chồng của bà với là những cái bạn học cũ của thầy. Okay. They are successful financially and in their careers. Họ thành công trong về cái đường tài chánh, tiền tài. Họ thành công trong cái việc công ăn việc làm của họ. But they really hang around, spend a lot of time with us. Họ bỏ rất nhiều thời giờ nói chuyện với chúng tôi. Because they seem to like us. Tại vì họ có vẻ thích chúng tôi. Because we're very simple. We're not arrogant. Tại vì chúng tôi không có ngạo mạn. We are humble, rất là khiêm tốn.
and they're shocked as to why all our services are free, all our public services are free. Họ rất là ngạc nhiên tại sao mà chúng tôi có thể hoạt động trong chùa mà không tất cả mọi cái pháp hội, cái pháp là toàn là miễn phí hết. Okay, so they actually her husband told me, he says, I'm very glad that we could spend this kind of time together. Thì cái chồng của bà nói với thầy, nói là tôi rất là mừng khi mà bỏ thì giờ nó gặp ông. Okay, we spent something like how long? 5-6 hours together. For a 90-year-old man, it's kind of tiring. Ông này 90 tuổi mà ông tiếp xúc chúng tôi cả khoảng chừng 3 tiếng 5 tiếng đồng hồ là hơi mệt đó. Okay, and yet he liked it towards the end. Okay, and finally, it may be far-fetched to you, và cuối cùng another thing that comes to mind for you to have a moral life, và một cái phần khác, một cái lý do khác mà quý vị muốn sống trong đạo đức. Đức Phật dạy rằng the Buddha says that if you do immoral things, quý vị làm những chuyện xấu ác, when you die, after you die, you fall to the hells. Quý vị sẽ đọa địa ngục sau trong tương lai. Okay. On the other hand, if you do good things, ngược lại quý vị làm chuyện tốt, you will ascend to the heavens. Quý vị sẽ thăng thiên. Okay. And I will add one more thing. Để thêm một tí nữa. If you want to be reborn to the Pure Land, okay, then you definitely want to be a moral person. Nhất quý vị, những người mà muốn cầu mong đắc vãng sanh Tây phương cực lạc đó, thì nên có sống trong cái đạo đức. Okay. All right. Any questions? Ai thắc mắc gì không? Yes. Last week I went with my friend to the Huntington Library, and we were talking about the spiritual life. Mm-hmm. So we agree that, of course, we have to live a moral life. Yes. But I told her that right now I'm preparing for my next life, and she said when she passed away, she just joined Christ. Mm-hmm. So then from there we got like a conflict of belief. Yes. So we have to stop the talking about the spiritual life. Do you slap her face? It's like after that you have to, your spirit is hanging around or something like that. Yeah. She doesn't believe in it. She doesn't believe so the afterlife for her is to go to be near God, and well, she have eternal life. Okay. Whereas the doctor here wants to have she plans for a future life. We don't know what she has in mind for a future life. Cô bác sĩ cô nói là, có bạn cô nói là sau khi mà chết là muốn lên về ở với Thượng Đế và cuộc sống vĩnh cửu với Thượng Đế, bên cạnh Thượng Đế. Còn cô này là cô muốn có dự tính cho cuộc sống tương lai. Okay. It turns out that the afterlife is not well known. Thực ra là cái cuộc sống sau khi chết đó, ít người biết chuyện đó. It belongs to the realms of religions, unfortunately. Thực sự là nó thuộc về cái lĩnh vực của tôn giáo rồi. Okay. So now you're talking about faith. Nói về, mình đang bàn về tôn giáo, nói về cái lòng tin. Okay. And it's important to point out that for them to believe in God and eternal life is a good thing for them. Thực thật mình phải công nhận, nếu mà họ tin được Thượng Đế như vậy, chuyện rất là tốt. Because the Christians, the Catholics have very good teachings. Và họ có những cái đời giáo huấn rất là tốt. Okay. But
I noticed that they kind of lax when it comes down to the rules of morality. Để ý là họ hơi gì đó cuồng quàng một tí khi mà nói về những cái luật và răn cấm của họ. Okay, for us in Buddhism, we pay attention to goodness, be good and evil. Đến đại thừa chúng ta đó chú trọng về cái thiện với ác because of one thing, because of the fact that we believe not in some concrete, some farther away being called God and so forth. Tại vì không phải là vì chúng ta tin những cái gì nó trừu tượng. It's because a very simple rule. We believe in the cause and effect. Tại vì chúng ta biết cái luật nhân quả. Okay? If you do evil, you will get bad results. Khi làm những ác, rồi trong tương lai sẽ hai cái quả ác, quả xấu. If you do good, in the future, we get the good results. Nếu làm chuyện tốt, trong tương lai chắc chắn sẽ gặp cái quả tốt. There's no two ways about it. Okay? So that's what the simple law in Buddhism that governs everything. And đó bên cái Phật giáo chúng ta đó, cái luật nhân quả là cái luật mà nó tối cao trong cái vũ trụ này. Okay, so if you believe in God, you do good things, surely in the future you'll be born in the heavenly realms. Thì bởi vì nếu về cái quan phương diện của cái Thiên Chúa giáo đó, nếu cái vị làm chuyện tốt, làm chuyện từ thiện thì trong tương lai sẽ sinh được quả thiên là đương nhiên rồi, vì cái là đương nhiên cái quả trồng nhân tốt thì trong tương lai sẽ thăng lên quả thiên. Okay, that's obvious to us. Okay, however, just like everything else, we have to be careful. Mình phải cẩn thận. Đương nhiên mình phải cẩn thận ở chỗ nào. Is it the whole story or not? Mình phải coi cái đó là nó thiệt sự là nó đại sự là không đại sự. Because in Buddhism we believe the God's realm is not eternal. Tại vì Phật giáo chúng ta không tin rằng á là cái quả thiên đó là nó vĩnh cửu. Okay, it's very clear. For us, you get born in heavens because you did good deeds. Therefore, you have heavenly blessings. Tại Phật giáo chúng ta hiểu rằng á là mình sanh lên cõi thiên tại vì chúng ta làm chuyện tốt. Okay, alright. However, those heavenly blessings are limited. Nhưng điều sự thật á, cái thiên phước á, nó có hạn chế. Right? How can you do one and you do one good deed and then it becomes infinite heavenly blessing? Làm sao mình làm một cái chuyện tốt mà cũng như có quyền hưởng được cái thiên phước nó vô tận được? That's not possible. It doesn't make sense. It's illogical. Okay, so that's why I think the Catholics are very good. The Catholic teaching is very good, but they have a hard time convincing the people who are more rational, who have more intellectual. Thành ra cái Thiên Chúa giáo hiện bây giờ họ kẹt ở chỗ là họ khó thuyết phục được cái giới trẻ, với những cái người mà có ý thức, có học thức đó, họ ít tin chuyện đó. Okay, because it's not logical, nó không có, nó thiếu cái không có lý. Okay, alright. In contrast, in Buddhism, ngược lại bên Phật giáo chúng ta đó, the logic revolves around the law of cause and effect. Cái lý là dựa trên cái luật nhân quả. Okay, and is verified by his teachers, his students, và những cái kết quả này, những cái diễn biến này nó được đệ tử của Đức Phật á, xác nhận lại. It's verified by great bodhisattvas like Master Shen Hoa. Okay, tại vì những cái vị đại Bồ Tát như ngài Tiến Hóa đó xuất thế đã xác nhận là cái luật nhân quả nó đúng. Okay, and so all his pupils verified that it's true.
Thành những cái đệ tử Đức Phật xác nhận như vậy. They verify, they certify that yes, heavenly blessings also will come to the end. Chẳng như họ xác nhận rằng cái thiên phước đó, nó sẽ hết. And then you fall, sẽ đọa xuống. Quý vị sẽ rớt xuống. Okay? Seems reasonable to me. It's just like we spend our lives working and saving our money so that when we retire we have money to spend. But that money is limited. We can't spend. We have to watch it, right? Như chúng ta sống trong cái xã hội này, thế gian này, mình làm việc làm đụng để dành để mà trong tương lai mình có thể về hưu được. Khi về hưu mình đâu có xài phung phí được, phung phí quá thì nó sẽ hết. Okay, so that's why it's surprising to me that how the Catholics and Christians would believe in something eternal, just like that. It doesn't make sense to me. Đối cá nhân thầy nó thiếu cái lý, nó không có lý, vô lý có thể được cái vô tận như vậy. Okay, in Buddhism, the only thing that's infinite is your Buddha nature. Phật giáo chúng ta khi vì muốn thấy cái vô tận phải kiến tánh thì sẽ thấy được cái vô tận. Okay, and he certified to it. He came back and said yes, it's infinite. Okay, thì ngài Tiến Hóa đó, ngài chứng được cái đó, ngài thấy là cái đó thực sự nó vô tận. Okay, all right. So how do you plan to your future life? May I ask? Cô này hỏi cô này, trong cô dự tính cái cuộc sống tương lai cô ra sao? Be as good as I can in this life. Nó nói là mình sống trong cái tốt trong cái kiếp này càng tốt, bao nhiêu càng tốt, càng có lợi bấy nhiêu. Think so? You really think so? Cái gì nghĩ như vậy hả? What else can you do? Just try to be good, try to behave, try not to cheat money and steal it. Okay, nói là bây giờ mình hiểu cái nhân quả. Now she understands about cause and effect. She says, I want to do good things so that I have good results. Yes? Nó nói bây giờ tôi thấy cái nhân quả rồi, thì bây giờ tôi lo làm chuyện tốt để sao tôi hưởng cái quả tốt. Makes sense to me. Agree? What's the problem with that kind of thinking? No. Trật ở chỗ nào? Yes, sir. Text. What's wrong with that? Nothing wrong with it? Ask Charlie what's wrong with that. Be good? Hey, Charlie, what do you think? Right there in front of you. What's wrong with that logic? Yes. No, good is good. There's no such a thing. Francis, I mean, for most of us, good means good. It's not like you as, well, sometimes I stretch it a little bit. Yeah. Some people that I know, right, they go fishing. They kill fish and they think they're still doing good because that fish were born for. It could be food, for food. It's called food chain. There's nothing wrong with that. Okay? Yeah. Yes, Kim dear. She says, you still revolve in the wheel. Vẫn còn luân hồi. Exactly. Yes, what else? What else is missing in her picture? Help her out. She's only been here for 3.5 months. Mới tới đây có 3 tháng rưỡi. Still has a lot to learn. Yes. You're wrong. She doesn't need good guidance. She can figure it out. I disagree. Cô này thông minh lắm. Cô ấy có tự động. She's proud of the fact her entire life she can figure it out. Ask her. She'll tell you. Yes? She can figure it out. Yes, Julie. She's not generating
I don't get it. Like, do more than just stay good, like just. Good is good. What else do you need to be more? You more good? Okay, I do more good. Yes, ma'am. She's right. What? Need to look at giant handbook. Okay. Đó là phải lo quay thử cái cẩm nang thiền hay sao? Anyone else? Obvious. Look at a text. You can tell the answer is right there. Yes, sir. Cái good đó là nó đâu có cái rõ ràng là bao lớn hay bao nhỏ. Thành ra cái người làm lớn thì có phước lớn, người làm phước ít thì hưởng phước ít. Chứ đâu có phải là good là good hết trong tương lai đâu. Says, tại thế có cái ông trời đó, có ông trời ông tới, ông hết phước là ông biết. Sắp chết rồi ông tới thì gặp Đức Phật. Trên đường bay tới Đức Phật, ông thấy hai cái bông đẹp quá, ông bẻ hai nhánh, ông cầm tay. Ông tới định xá Đức Phật thì ông đứng nhìn, Đức Phật nhìn ra, hai bên gặp nhau, Phật không nói nhé. Phật biểu buông, ông buông cái nhánh bên trái. Đức Phật biểu buông, ông buông nhánh bên phải. Cho Phật kêu buông, nó dạ hai cái buông hết thì còn cái nào nữa. Phật nói ông buông cái lăng xăng đầu ông á, thì ông lại đột được cái phước rất lớn, ông sống lại lâu hơn và đẹp hơn nữa. Thì cái phước tùy theo mình làm, nó lớn nó nhỏ chứ đâu phải là mình làm tốt không tốt đâu. Mình cho người ta 5 đồng, mình hưởng được quả báo 5 đồng, mình cho cả 1 tỷ đô la thì giúp 1 tỷ người thì mình hưởng khác. So he says, he's saying that when you do good, okay, the results can vary from good, small good results to big good results. Okay, so it varies, depends on how you do it. Thầy đại khái thầy Hiền Trì thầy nói là cái tốt cái vị thiện cái vị làm á, cái kết quả nó có thể nhỏ là có lớn tùy theo. Okay, tùy cái trường hợp. Okay, it varies. Anyone else? Yes. I'm going to do it one step at a time. One step at a time, she says. She'll figure it out. Just give me time, she says. I will do it one step at a time. Cô nói không khăn, cô nói là từ từ tôi sẽ nghĩ ra được. Đừng có lo. Thầy đừng có quan tâm. Yes, sir. She's seeking. Vẫn truy cầu như vậy. That's correct. Yes. She got to figure it out already. In this life, I'm already a doctor, but in my next life, I'll be a nun or a monk. Boy, are we going to be in trouble. Kiếp này làm bác sĩ, kiếp sau muốn làm thầy tu. Okay? I gave you the answer already. Kết quả là thầy cho cái câu trả lời cho quý vị đó mà quý vị vẫn chưa thấy. Right there in front of your eyes. You still don't get it. What's missing? What's missing? Enlightenment. No. You don't get it, do you? Yes. Why do you keep on sticking your fingers up like that? Yes. What's missing in the picture? What's missing in this picture? Nó thiếu cái gì? There's so many things missing. This picture is so simplified. Cái này nó, yes sir. Specific goal is missing. She's just doing good just to do good, but what for? What's your ultimate? There is no direct link for you to do good right now and the next lifetime to be a good thing for you. There's no direct link. She can't figure it out. See? She's assuming just because she does good right now, it will carry on to the next life. Okay? It's no guarantee. She could fall into the animal realm. Ask Charlie. He would tell you, before I was a very good monk. And look at me right now. It could happen. It makes me awaken. Okay? You are naive into thinking you do good right now, it carries to the next life. It's no guarantee. Cái vị nghĩ rằng cái vị làm tốt bây giờ khi cái vị chết á, cái kiếp sau nó sẽ tốt, chưa chắc.
Nó không có chắc như vậy. Tại vì khi thấy cái con chó đó, có thể con chó này kiếp trước nó là một cái ông tu sĩ, sao quý vị biết được? Right? It's no guarantee. You don't understand. The step between the end of this life and next life, there's a lot more involved than worldly people know. Thiệt ra sau khi quý vị chết rồi á, có nhiều cái chuyện nó xảy ra mà cái người thế gian không có biết được. Only the Buddha sees that. Đức Phật mới thấy những cái chuyện như vậy thôi. Okay? The worldly people, the non-Buddhists have no clue of what really happens after you die. Tại vì cái người thế gian nó không biết cái chuyện gì xảy ra sau khi chúng ta chết, thì chỉ có Phật pháp, Đức Phật mới thấy được như vậy thôi. Cái người ngoài đạo họ thấy không được, họ không hiểu được cái chuyện đó. That's why they have all these theories. They say, oh, so you only have a part of the picture. Nên quý vị chỉ thấy được một cái góc của cái chuyện nó xảy ra thôi. And that's what I meant by very dangerous. The little knowledge is very dangerous. Bởi vậy quý vị biết một tí mà nghĩ ra mình hiểu hết rồi, nó rất là nguy hiểm vì vậy đó. Okay? For example, the Tibetans, you talk to the Tibetans, they say, I have the Dharma for you to reposition to itself to have a better life next time. Hàng bên Tây Tạng á, người ta có cái pháp, tao nói chúng tôi có cái pháp như ngài Đà Lai Lạt Ma, tao nói mỗi ngày bà luyện cái pháp đó để dùng cái thức của ngài, luyện cái thức của ngài để sau này trở về lại lấy cái thân tốt hơn ở cái cõi này, so that they get a better body in this world. Okay, that again is also what I classify as more knowledge. Okay, why is that? Đối với thầy làm như vậy cũng là thiển cận. Tại sao như vậy? It's because you think you're in control. You see that? You have all these assumptions that are incorrect. Họ là như vậy, họ sai lầm ở chỗ họ nghĩ là họ có cái tự chủ được. It's something called your karmic retribution, which is the Buddha likens it to a huge boulder that pulls you down after you die. Bên Đức Phật dạy rằng là cái nghiệp lực nó giống như là một cái tảng đá khổng lồ, nó kéo quý vị xuống. Khi mà sau khi quý vị tắt thở rồi, nó kéo xuống. It pulls you down to the hells. What makes you think you have the ability to withstand that force? Làm sao mình có thể nghĩ được, bên Tây Tạng nghĩ rằng họ có cái khả năng mà cản được cái tảng đá khổng lồ này được. It's unreasonable to make that assumption. Okay? It's because they don't have the whole picture. Bởi họ chưa thấy được họ gọi là họ mới thấy được một phần thôi, chưa thấy được cái đại sự. They don't see the big picture. Okay? Okay, but this is to be continued. I'm sure the doctor will give you more clues next time she talks. Hy vọng trong tương lai bà bác sĩ sẽ hiểu rõ hơn và chia sẻ cùng chúng ta. She'll teach us how to share with us how to do it so that she has a better life next time.